tuổi gần đất xa trời nhưng cơn đau vì bệnh tật dày vò khiến toàn thân ông nhức nhối không thể gượng dậy được. Căn bệnh ung thư phổi đã khiến ông tiều tụy hẳn, nằm tấm thân gầy ruột ấy mà ai cũng mũi lòng, xót ruột. Khuôn mặt ông Đại hốc hác, da thịt bám rút vào tận xương, vết chân chim cùng những chấm đồi mồi hằn in trên khóe mắt đã chuyển đục ngầu càng khắc họa rõ chân dung của một người sắp đi về cửa tử. Ông Đại thi thoảng ho rũ rượi, rồi thở dốc như bị bệnh hen, lồng ngực nhô lên mấy mảng xương kia cũng dập dìu theo từng hơi thở. Hơn ai hết, chính người đàn ông hơn 60 tuổi này đã ý thức được mình sắp về với tổ tiên sau ngần ấy năm tồn tại trên cõi đời. Bên chiếc giường của ông, người thân đứng vây xung quanh. Từng người mang một tâm trạng khác nhau, nhưng chung quy lại thì đều tỏ ra vẻ mặt nặng nề, ảo não khi chứng kiến tấm thân cằn cỗi của ông Đại trước khi lìa xa trần thế. Bà Đoan ngồi ngay đầu giường chồng mình, ngẩng người cứ nhìn chăm chăm về một hướng. Bà Đoan bị câm điếc đã lâu, nên giờ con cháu chỉ nhìn thấy trên gương mặt người đàn bà đau khổ từng giọt nước mắt cứ thay phiên nhau chảy thành hàng. Miệng bà Đoan chốc lát ú ớ muốn nói gì đó, rồi lại lắc đầu lia lịa với những cái xua tay mà con cháu chẳng thể hiểu nổi. Ông Đại và bà Đoan có với nhau 3 người con trai, đặt tên lần lượt là Quyết, Chiến, Thắng. Quyết và Chiến đã lập gia đình, riêng Thắng còn độc thân nên đang ở chung với hai ông bà. Nhà ông Đại ngày ấy non cũng là có của ăn của để, hai người con trai đầu lập gia đình đều được ông Đại cho một mảnh đất ở riêng. Bây giờ chỉ còn mỗi Thắng chưa có vợ, chàng thanh niên 24 tuổi vẫn không một mảnh tình vắt vai. Ông Đại nhiều lần gặng hỏi nhưng Thắng chỉ cười trừ cho qua. Tuy nhiên có lẽ Thắng chẳng ngờ được, anh sẽ không thể ra mắt người yêu cho bố mình được nữa, vì chỉ ít phút nữa thôi, ông Đại sẽ chính thức thành người thiên cổ. Đưa bàn tay trơ xương nắm lấy tay Thắng đang ngồi cạnh giường, ông Đại run run nói trong tiếng thở khó nhọc. Mấy đứa các anh, phải nhớ lời bố dặn. Mảnh đất vườn sau nhà tuyệt đối không được bán cho ai cả. Hừ. Các anh cũng không được phép đụng vào mảnh đất đấy. Các anh nghe rõ chưa? Thắng bặm môi nhẹ gật đầu, đôi mắt đỏ hoe của anh nhìn bố mình mà lòng đau như cắt. Đứng cạnh đó, Quyết và Chiến chỉ khẽ thở dài. Còn hai cô con dâu ở bên cũng chỉ nhìn nhau ảo não, không biết đây là lần thứ bao nhiêu ông cụ dặn đi dặn lại việc này. Nhà ông Đại nhiều đất lắm, đất chia riêng cho từng người thì không nói, ngoài căn nhà mái ngói 3 gian của hai ông bà và Thắng đang ở, ông còn có một mảnh vườn rộng phía sau nhà. Ấy thế nhưng mảnh vườn đó hai ông bà chẳng động đến, cỏ dại mọc đầy vườn cũng chỉ cắt dọn qua loa. Không như những hộ dân khác, mảnh đất vườn được người ta dùng để canh tác, trồng rau hay làm cái lán con nuôi đàn lợn, bầy gà. Nhưng tuyệt nhiên con cháu chẳng bao giờ thấy ông Đại hay bà Đoan ngó ngàng tới, nhiều lần gặng hỏi mãi ông Đại mới buộc mồm gắt lên. Tao đã bảo không được là không được. Mảnh vườn đó độc lắm, người sống không ở được đâu. Bố còn cho các anh mỗi đứa một khoanh đất xây nhà riêng được chứ tiếc gì mảnh vườn. Kể cả sau này cũng vậy, bố cấm đứa nào đụng tới mảnh vườn đấy. Quyết khi ấy nghe ông Đại nói vậy liền tỏ ra khó chịu. Khổ quá bố ơi, bây giờ ở cái thời nào rồi mà bố còn mang trong người mấy cái kiêng kỵ vô lý đấy. Đấy bố xem, thời buổi đất chật người đông, người ta đang còn xây chồng nhà lên nghĩa địa kia kìa. Mảnh vườn đằng sau bố đã không cho anh em con bán thì chớ, đằng này bố còn cấm luôn chúng con canh tác trên đất của tổ tiên. Mấy vụ trước bố mà để anh em con trồng ít cây ăn quả, có khi bây giờ lại trúng to ấy chứ. Ông Đại gằn giọng quát. Nói mà anh không mở mắt ra được. Bố quyết rồi, đứa nào mà đụng đến mảnh vườn ấy thì từ nay đừng tới nhìn mặt tao nữa. Thấy thái độ của bố mình nặng nề, ba anh em quyết không nói thêm gì nữa. Rồi từ đó đến nay chẳng có ai để ý đến mảnh đất vườn sau nhà, biết tính nóng nảy của bố mình nên cũng không ai muốn nhắc lại chuyện này. Bấy giờ, hơi thở của ông Đại càng lúc càng dồn dập, Chiến mới lại gần thủ thỉ. Bố à, con biết bố vì nghĩ cho chúng con nên mới không để anh em con đụng tới mảnh vườn ấy. Thôi thì thế này, hay con bảo nhà con tìm thầy về xem thế nào, chứ giờ cứ vứt không mảnh vườn ấy phí lắm bố à. Ông Đại bỗng trợn mắt lên, thở mạnh. Thằng hai, sao, bố bảo mà anh không nghe. Không có thầy bà nào trấn nổi mảnh đất đó đâu. Thắng bên cạnh cũng cau mày nhìn Chiến. Anh làm sao đấy, bố mình đang thế này mà anh còn lôi chuyện đất đai vào làm gì? Hoa, vợ Chiến đứng sau bên vực chồng mình. Không phải chị độc mồm, nhưng không nói với ông bây giờ thì nói lúc nào.
Đời thuở nhà ai có mảnh đất đẹp thế mà nỡ bỏ phí. Bích, vợ Quyết khẽ giật tay áo em dâu, đưa tay ra dấu im lặng. Quyết lườm Hoa, đoạn lại nắm lấy tay ông Đại khẽ nói: Thật ra chuyện này con cũng muốn xin phép bố. Nếu bố nhất quyết không cho bán đi thì chúng con cũng xin vâng lời. Nhưng mà giờ cứ để không thế thì phí quá, nên chúng con tính góp tiền nhau xây cái lán nuôi đàn lợn giống bố ạ. Bố bảo mảnh vườn đó người sống không ở được, thôi thì để chúng con. Còn chưa nói hết câu, mắt ông Đại Long sòng sọc, ông đưa tay chỉ thẳng mặt Quyết giận dữ. Láo! Tao đã bảo không được. Chết cả nút đấy. Ông Đại ho dữ dội, Thắng vội đến vuốt ngực cho ông rồi an ủi ông bình tĩnh. Nhưng có vẻ như thời gian không đợi ông Đại nữa, chuông đồng hồ vừa lúc điểm 6 giờ tối, cũng là lúc ông Đại nấc lên 3 lần rồi nhắm mắt buông hơi thở cuối cùng. Thắng khóc nghẹn lên, bà Đoan cứ nắm lấy vai áo ông Đại mà nước mắt rơi không ngừng. Quyết và Chiến não nề nhìn nhau thở dài, hai chị em dâu thì đứng cạnh cúi đầu buồn bã. Giờ đây xung quanh cái giường ấy chỉ nghe tiếng nấc nghẹn, sụt sùi khóc thương cảm của mấy đứa cháu nội nhà ông Đại. Đàn chim lợn trên mái nhà chẳng biết bay từ đâu tới rít lên những tiếng kêu thất thanh như thay cho lời tiễn biệt vong linh ông già vừa rời bỏ cõi trần. Thế rồi đám tang của ông Đại diễn ra, con cháu, người thân và những người đưa tiễn ông đi an táng đông đáng kể. Theo lời của thầy cúng, những đồ vật khi còn sống của ông Đại được đem đi đốt hết. Từ quần áo cho đến chiếc mũ nồi bằng vải dù và cái tráp gỗ đựng ít đồ linh tinh của ông Đại bị ngọn lửa nuốt gọn, cháy phừng phừng. Chiến ngồi mồi lửa, khi cái tráp gỗ cháy gần hết, anh mới phát hiện ra phần mặt trong của cái tráp thế mà còn có một cái ngăn nhỏ. Đưa cái que khẽ khều ra, Chiến thấy có một tờ giấy bạc màu ghi chú gì đó. Mặc dù đã bị lửa làm cháy mất một mảng, nhưng có lẽ vẫn còn đọc được. Nghi là bản chúc thư tài sản của ông Đại để lại. Chiến nhân lúc mọi người không để ý liền lén giấu vào túi áo, định bụng lúc không có ai đem ra đọc. Ai cũng biết, nhà ông Đại của cải dư dả, nên khi ông mất đi có thể đã để lại cho con cháu thứ gì đó quý giá nhưng chưa kịp trăn trối. Đất đai thì không nói, hai ông bà dư sức để dành ra được khối vàng. Bà Đoan mù chữ, lại câm điếc đã lâu nên có câu hỏi thì bà cũng chịu. Lòng tham bỗng nổi lên, Chiến thầm nghĩ nếu đúng đây là bản chúc thư chỉ nơi ông Đại giấu của cải, anh nhen nhóm ý định độc chiếm và không bao giờ nghĩ đến chuyện chia chác với anh em trong nhà. Đám tang của ông Đại xong xuôi đâu đó, mấy anh em lại ai về nhà nấy. Chỉ còn mình Thắng ở với bà Đoan, cùng mẹ lo liệu cúng kiến sau đám hiếu của bố mình. Tối hôm đó, khi hai đứa con đã đi ngủ, Chiến mới gọi Hoa vào gian buồng, đóng kín cửa lại rồi thở hổn hển. Ánh mắt Hoa nghi hoặc nhìn chồng. Này, thôi đi. Hai đứa lo đã phát mệt rồi, giờ mà tòi ra thêm đứa nữa thì anh tự đi mà nuôi nhé. Chiến khẽ lườm. Em thật là, đầu óc em chỉ nghĩ được đến thế thôi à. Anh bảo, hôm đưa ma bố ra đồng, lúc đốt mấy thứ đồ hội bố còn sống, anh tìm được thứ này vợ à. Vừa nói Chiến vừa lấy ra một tờ giấy gió xỉn màu, đã bị lửa thiêu chỉ còn một mảng. Hoa thấy vậy ngạc nhiên. Thôi chết, đồ của bố mà mình không hóa hết, còn đem về nhà. Coi chừng bố về vặn cổ. Chiến gắt lên. Em không nói được câu nào sáng sủa hơn chút sao? Đây này, em đọc đi. Phen này phát tài đến nơi rồi. Đưa cho vợ tờ giấy, Chiến vui vẻ lẩm bẩm. Hoa cầm tờ giấy trên tay, đưa lại gần ánh điện, thì thầm đọc. Được chôn trong một cái bình sứ, đựng trong một hộp gỗ liêm. Cách móng nhà 18 thước rưỡi, chôn giữa vườn sâu khoảng 3 thước. Dặn con cháu đời sau không được xây nhà, trồng trọt, chăn nuôi tại mảnh đất này, càng không được bán cho người khác. Đợi khi đến hạn 49 năm sau ngày mới có thể sử dụng bình thường. Khi lấy bình lên, thận trọng, chết. Hoa đọc xong, nheo mắt lại khó hiểu. Khổ quá, mình để nó cháy thành ra thế này mới đưa tôi đọc thì tôi hiểu thế nào được. Cái gì được chôn trong bình sứ? Rồi cái gì mà 49 năm sau ngày gì đây? Rồi mấy chữ cuối bị cháy xém nghĩa là sao? Chiến giật lấy tờ giấy từ tay vợ, nhíu mày. Đùa chứ đàn bà chỉ có ngồi xó bếp là giỏi thôi. Cần quái gì phải biết bên trong cái bình đó có thứ gì, chắc chắn là đồ gia bảo đời trước để lại rồi. Em nên biết là nhà anh mấy đời trước ai cũng ông nọ bà kia cả, thiếu quái gì vàng bạc của nã để lại cho con cháu đời sau. Anh đang nghi trong cái bình sứ đó có vàng bạc châu báu gì cũng nên. Hoa tỏ ra băn khoăn,
nói: Nếu là để của trong cái bình sứ, thế tại sao lại phải đợi 49 năm sau? Rồi cái gì mà cấm không cho con cháu đụng vào mảnh đất chôn cái bình ấy chứ? Chiến gãi đầu, đoán: Thì chắc là các cụ muốn để lâu một chút, như vậy thì những món đồ trong cái bình đó lại càng có giá trị chứ sao? Mà ai biết cái bình này các cụ chôn từ đời nào rồi, dễ có khi cả 100 năm rồi chứ đừng nói là 49 năm. Anh nói thật, bố mình cũng cổ hủ nữa cơ, nếu đúng đây là di ngôn của các cụ để lại, bố lại chả nghe răm rắp. Nói lạy vong linh bố, anh còn lại gì tính bố nữa, vừa khuôn khổ nề nếp lại còn hay sĩ diện. Chắc chắn bố đã bịa ra lý do là mảnh đất độc để qua mặt đám con cháu chúng ta rồi. Hoa vẫn còn nghi ngờ. Nhưng anh không thấy là các cụ ngày xưa có biết chữ quốc ngữ không mà viết như thế này? Chiến chán nản, lắc đầu. Anh nói thật sao ngày trước anh có thể lấy em làm vợ được nhỉ? Em kém thông minh thế, đây có thể là bản chép tay lại của bố. Nếu là của các cụ ngày xưa viết thì giấy nào còn giữ được đến ngày này? Bố mình ngày trước cũng được ăn học đàng hoàng đấy, có thể bố đã chép ra bản mới này, ông trông vậy mà nhiều chữ lắm. Vậy bây giờ ý anh thế nào? Chiến nghĩ ngợi một lát rồi nói: Còn thế nào nữa, anh sẽ bí mật đào cái bình đó lên. Mà em nhớ là chuyện này cấm có hé răng với người khác đấy, kể cả vợ chồng anh Quyết hay cả chú Thắng, nghe chưa? Hoa bặm môi. Nhưng mà anh em trong nhà, lỡ như có ai biết được. Chiến gạt đi, lắc đầu. Không có nhưng nhị gì hết. Không bỗng dưng chỉ có mình anh tìm thấy bản chúc thư này, đây chẳng phải là các cụ ở trên độ cho anh sao? Anh em thì anh em, chuyện này mà khui ra, nhà mình có khi mất lộc cũng nên. Hoa gật gù nghe lời, đoạn Chiến lại quay sang nói: Bây giờ thế này, tối ngày mai vợ chồng mình sẽ sang nhà mẹ. Em cố làm sao ở trong nhà giữ chân mẹ và thằng Thắng lại. Anh sẽ bí mật ra ngoài vườn đào cái bình đó lên. Yên tâm, chắc không có ai dám mò ra vườn nhà mình đâu. Khi xong việc, anh sẽ ra dấu báo hiệu. Thế nhé. Bàn bạc với vợ xong xuôi, hai vợ chồng Chiến hí hửng đi ngủ. Hôm sau, lúc trời xế tà, Hoa đã có mặt ở nhà bà Đoan. Hoa mua ít đồ lễ sang thắp hương lên bàn thờ ông Đại, đoạn ngồi xuống cầm lược chải mớ tóc bạc rối của bà Đoan. Sẵn có Thắng đang ở nhà, Hoa lấy lý do hỏi vài chuyện về cái ao cá. Bị chuyện rằng cá trong ao nhà cô dạo này mắc bệnh, cô hỏi Thắng nguyên do và nhờ anh chỉ cách khắc phục. Thắng vốn là một kỹ sư nuôi trồng thủy sản, anh liền giải thích cặn kẽ cho Hoa hiểu. Ngồi nói chuyện với nhau cả tiếng đồng hồ, Hoa bỗng nghe có tiếng huýt sáo bên ngoài. Đoán chừng Chiến đã đào lên được cái bình, Hoa cũng liền xin phép ra về. Lại nói, trong lúc vợ mình đang ngồi trong nhà giữ chân bà Đoan và Thắng, Chiến đã lẻn vào khu vườn sau nhà. Đã lâu không có ai ngó ngàng tới, khu vườn này cỏ dại mọc thành lối, nhưng không hiểu vì lý do gì mà chúng đều mang một sắc xanh bợt bạc, thiếu sức sống lạ kỳ. Mới bước chân vào, Chiến không nhịn được run lên một cái, bầu không khí lạnh lẽo âm trầm ở đây khiến Chiến tưởng rằng mình vừa đặt chân vào một nghĩa trang vất vưởng toàn hồn ma bóng quế. Tự đo rồi tính nhẩm bằng những bước chân, Chiến cầm theo một cái cuốc rồi thoăn thoắt đào bới vào vị trí đã áng chừng. Do hôm trước trời mưa nên đất khá mềm, chỉ mất độ hơn 10 phút Chiến đã đào tới. Cái cuốc phập vào thứ gì đó kêu lên cộc một tiếng, Chiến cẩn thận quất vài nhát xung quanh, rồi vén hết đất lên, để lộ ra một cái thùng gỗ có nắp nối với một đoạn dây thừng ngắn. Đúng lúc này, Chiến giật bắn mình vì tiếng kêu man rợ của đàn quạ trên tán cây cao trong vườn. Chẳng biết chúng bay từ đâu tới, nhưng âm thanh đó làm xương sống Chiến ớn lạnh, cố nhắc nhở anh về một mối đe dọa chết chóc chôn sâu từ lòng đất. Còn chưa hết bàng hoàng, một bóng đen bỗng vụt qua làm Chiến suýt hét lên thành tiếng. Ba hồn bảy vía người đàn ông gần 30 tuổi thiếu chút nữa là bật ra khỏi thân mình. Nương theo ánh sáng gần lịm của cuối chiều, Chiến nhìn vào bụi cỏ trước mắt, không biết con mèo trắng nhà ai vừa ngoác mồm ra gào một tiếng. Tiên sư mày, tao mà bắt được tao băm mày ra làm ba. Chửi rủa con mèo một câu, Chiến liền thò tay cầm vào sợi dây thừng rồi kéo lên thử. Anh nghĩ rằng cái hộp gỗ lim chứa cái bình sứ bên trong chắc phải nặng lắm, nhưng không ngờ lại có thể kéo lên được bằng một tay. Chẳng cần suy xét nhiều, Chiến láo liên nhìn xung quanh như kẻ trộm, sau khi chắc chắn rằng không có ai, Chiến mới lẻn ra khỏi vườn. Nhưng anh chẳng ngờ được hành động của anh đã bị một bóng người nhìn thấy. Trước khi đi, Chiến còn huýt sáo ra hiệu cho vợ rồi xách theo cái hộp gỗ về nhà mình.
Vậy nhưng không ai nghĩ tới, lần đào trộm này sẽ gây ra tai ương lên đại gia đình anh. Kéo theo một loạt những ám ảnh kinh hoàng, tàn tóc xảy đến với từng con người và biến cả một vùng đất xung quanh ngập tràn trong tử khí. Vợ chồng Chiến về đến nhà, đóng sập cửa buồng rồi hí hửng vào xem báu vật vừa đào được. Cậy cái nắp của thùng gỗ ra, bên trong đúng như Chúc Thư viết, có một chiếc bình sứ to bằng cái niêu cơm. Chiếc bình sứ màu nâu đất, có một chiếc nắp đậy, trông chẳng khác gì cái niêu muối dưa nhà Chiến. Chỉ khác là xung quanh nó được buộc 9 tờ giấy vàng treo bằng những sợi chỉ đỏ. Hoa thấy vậy liền kinh ngạc. Này anh Chiến, sao lại có cả bùa dán lên thế này? Không chừng bên trong có ma. Chiến gắt lên. Ma mảnh cái quái gì, vớ vẩn. Bé đến lớn anh còn chẳng biết con ma nó mặt ngang mũi dọc thế nào, em chỉ được cái mê tín y như các cụ. Nói như em, thế bây giờ cứ hễ đào đồ cổ ngày xưa lên là người ta bị ma ám chết hết chắc. Mẹ kiếp, anh chỉ thấy người ta giàu nứt đổ vách ra thôi chứ chưa thấy ai chết vì đào được đồ cổ cả. Vừa nói, Chiến đưa tay xé mấy tấm bùa đi, lại vớ sang con dao trên bàn cắt đứt luôn sợi chỉ đỏ bao quanh thân bình. Con chó nhà Chiến nuôi bỗng hướng về phía buồng sủa lên inh ỏi, như chính mắt con vật đã trông thấy điều gì đó khủng khiếp vừa thức giấc, cố cảnh báo cho vợ chồng anh biết về một thứ đáng sợ vốn không nên có mặt ở dương trần. Mở chiếc nắp bình ra, Hoa liền quay mặt đi vì thứ mùi khó chịu tỏa ra từ bên trong, còn Chiến lập tức trùng mình hắt xì vì một làn bụi xộc ra ngoài. Lúc này, một tiếng sấm vang ngoài trời khiến vợ chồng Chiến thót tim, dựng cả tóc gáy. Cơn giật mình khiến anh sơ ý tuột tay, chiếc bình sứ vô lực rơi xuống đất vỡ toang. Hoa méo mặt kêu lên. Ôi giời ơi là giời, sao anh đoản thế hả? Giờ còn gì là bình nữa giời ơi? Chiến ban đầu cũng ngẩn người vì tiếc, nhưng ngay sau đó liền nhếch mép cười. Thôi, tiếc làm gì cái bình muối dưa đó, nhìn qua cũng biết nó chẳng phải đồ cổ gì. Kìa, em nhìn xem có cái gì bên trong. Hoa phẩy tay để cho làn bụi xung quanh bay đi bớt, sau đó ngạc nhiên nhìn vào đống vỡ nát dưới nền nhà. Một chiếc ấn triện bằng ngọc bích dưới ánh điện đang sáng lấp lánh hiện ra trước mặt khiến hai vợ chồng trợn tròn mắt vui sướng. Đấy, thấy chưa? Anh nói mà, đồ gia bảo đấy chứ đâu. Anh biết cái này, hồi bố còn sống, bố hay kể cho anh em nhà anh về chuyện các cụ đời trước ai cũng đều làm quan cả. Có người còn được vua ban cho một chiếc ấn ngọc, nhưng bố lại bảo chiếc ấn ngọc đó đã thất lạc từ đâu, chính bố cũng không biết. Hóa ra là bố giấu, chôn đi báu vật quý giá thế này. Hoa nghe vậy cũng không thèm quan tâm chiếc bình vỡ nữa, hai mắt sáng lên sờ vào chiếc ấn triện trên tay hớn hở. Cái này, mang đi bán không biết được bao nhiêu tiền nhỉ, đúng là phúc đức quá, các cụ nhà ta độ cho vợ chồng mình thật rồi. Chiến cười cười, đoạn lấy lại chiếc ấn, nghiêm giọng nói. Thôi, cái ấn này cứ để tạm ở nhà đã, để anh đi tìm mối bán. Bọn ông Quyết mà biết anh lén đào đồ gia bảo truyền đời lên, chắc các ông ấy từ mặt anh mất. Chuyện này chỉ hai vợ chồng mình biết, nghe rõ. Bà đoan về Mã Lạnh.
Mấy anh em Quyết mặt mũi bơ phờ như những cái xác không hồn khi liên tiếp chứng kiến đấng sinh thành không hẹn mà rời bỏ họ về bên kia thế giới. Nỗi tang thương chồng chất hiện rõ lên từng khuôn mặt xơ xác, tiều tụy và những giọt nước mắt bùi ngùi của hai người con dâu. Mấy đứa cháu nội đứa nào đứa nấy khóc nấc lên, trong đôi mắt ướt đẫm lệ của chúng chẳng thể nghĩ được người ông nội yêu quý vừa đoạn tuyệt trần thế thì lại đến người bà kính mến cũng tiếp bước theo sau. Riêng những người đưa ma đi phía sau, sự buồn bã thương cảm cũng dâng lên từng đôi mắt, nhưng thi thoảng vẫn có đôi ba tiếng lầm rầm to nhỏ, sợ hãi vì cái chết mới vừa rồi của bà Đoan. Sợ quá ông ạ, ông Đại mới mất được 1 tuần, giờ tới bà Đoan cũng đi theo. Có khi nào ông Đại dưới ấy cô đơn quá nên về rủ vợ mình đi theo không? Không biết bà Đồng cúng bái thế nào rồi nhỉ? Nói chứ nhà có tang chồng lên tang thế này có khi. Bậy nào, nói bé thôi. Bà Đoan mất là tai nạn không may thôi mà, bà ấy cũng già yếu rồi, đi đứng không cẩn thận nên mới ngã thế chứ. Có người âm thầm nuốt nước bọt không dám nghĩ đến, nhưng nỗi sợ kỳ quái vẫn như một bóng ma vô hình đang dần lẻn sâu vào đoàn người, biến một đám tang diễn ra trong yên ắng, trang nghiêm bỗng trở nên rùng rợn, hãi hùng. Bà Đồng được mời về làm lễ đã cử hành xong các nghi thức cúng bái, bà cam đoan rằng bà cụ Đoan mất chỉ là ngẫu nhiên, không phải do ông Đại hiện hồn về dẫn vợ đi theo như vài người đồn đoán. Bà Đồng còn lấy ra một cuốn sách, tính giờ ông Đại và bà Đoan mất xem gia đình có phạm cướp sát hay không, nhưng không tìm ra điểm bất thường. Các thủ tục trong đám tang diễn ra đúng trình tự, ngày hôm nay cũng phù hợp với việc chôn cất nên bà Đồng khẳng định gia đình Quyết không cần phải lo lắng. Sau một hồi khấn vái, bà Đồng ra hiệu đã đến giờ nhập mộ, cái quan tài vẫn còn thơm mùi dầu gỗ được mấy người khỏe mạnh hạ táng xuống huyệt sâu. Thắp một nén nhang rồi cắm trước ngôi mộ vừa chôn lấp, bà Đồng cầm một tờ sớ, nhắm mắt vái thật sâu rồi lẩm bẩm khấn gì đó. Khi mở mắt ra, bà Đồng bỗng rú lên một tiếng thảm thiết rồi ngã vật ra đằng sau trước những con mắt ngạc nhiên của những người xung quanh. Hai chị em dâu Bích và Hoa giật bắn mình, quýnh quáng tựa vào nhau run sợ. Thắng cũng sững người không hiểu chuyện gì đang xảy ra, chỉ riêng có Chiến quay sang ghé vào tai Quyết thì thầm: đúng là lắm thầy nhiều ma. Em còn lại gì con mụ này, trong đám tang cứ dở mấy trò quỷ ra dọa nạt rồi đòi gia chủ nôn tiền. Anh để em ra gô cổ con mụ ấy lại rồi xốc lên công an, 3 cái thứ mê tín dị đoan vớ va vớ vẩn. Quyết vội ngăn Chiến lại, cau mày nói: từ từ, để xem sao đã. Tôi cũng muốn xem con mụ buôn thần bán thánh này làm trò khỉ gì. Nhưng trái với suy nghĩ của Quyết và Chiến, bà Đồng bỗng ngửa cổ lên trời, nước mắt chảy ra giàn giụa. Sau đó liền sùi bọt mép, liên tục bò lui lại chỉ về trước mộ bà Đoan mà sợ hãi lắp bắp: ôi trời ơi, nhà này gặp họa thật rồi, tôi không biết gì hết. Tha cho tôi. Bà Đồng hét lên điên loạn, rồi bỏ chạy khỏi cái rạp che trước mộ dưới cơn mưa nặng hạt. Quyết liền cho mấy người đi tìm bà Đồng về để hoàn thành nghi lễ, nhưng có vẻ như bà ấy đã chạy ra khỏi nghĩa trang. Đám đông ở lại, người thì sững sờ ngờ nghệch, người thì nhăn nhó giận dữ trước hành động khó hiểu của bà Đồng. Cũng có người thì sợ hãi với những gì vừa xảy ra, cho rằng chính bà Đồng đã nhìn thấy thứ gì đó khủng khiếp lắm. Đợi mãi cuối cùng có một người quay lại nói bà Đồng chạy thẳng về nhà, run lập cập rồi lăn ra bất tỉnh. Nỗi đau mất mẹ vẫn còn đó, lại không ưa mấy chuyện cúng bái mê tín nên Quyết bực lắm. Chuyện này anh nhất định không thể bỏ qua cho bà Đồng được. Vừa xong việc chôn cất bà Đoan ở ngoài nghĩa trang, Quyết liền tìm ngay đến nhà bà Đồng để hỏi cho ra lẽ. Nhưng khi vừa đặt chân đến, anh nghe hàng xóm xung quanh nói bà Đồng sau lễ hạ táng cho mẹ anh ngoài nghĩa trang về nhà ngất lịm đi, khi tỉnh dậy thì phát điên, nói những câu mê sảng rợn người. Khi hỏi có chuyện gì, bà Đồng luôn miệng nói mình đang bị ám. Nghiêm trọng hơn, bà Đồng còn không tự chủ được cầm dao, gậy lên đuổi những ai dám đến gần bà, và do thần trí không tỉnh táo nên đã được người nhà cho vào trong viện tâm thần. Chẳng có ai khi ấy biết rõ bà Đồng đã xảy ra chuyện gì, chỉ chính mắt bà mới nhìn thấy những thứ kinh hoàng ghê rợn vốn không thuộc về trần thế, đang dần ám toán lên đại gia đình 10 nhân khẩu này. Nấm mộ mới của bà Đoan được đắp lên, nằm ngay cạnh mộ của ông Đại. Vợ chồng ông được chôn cạnh nhau, cũng xem như dưới ấy hai ông bà đã đoàn tụ. Mấy ngày sau đám tang bà Đoan, vợ chồng ba anh em Quyết tập trung lại tại nhà của ông Đại, bàn một số chuyện trong đám hiếu của bố mẹ mình. Khi đã giải quyết được vài chuyện, Quyết lên tiếng nói: nếu không còn chuyện gì thì tôi có chuyện muốn bàn với vợ chồng các chú đây. Tôi biết,
chuyện này nói ra cũng khó, nhưng mà cứ giữ im lặng thì tất cả anh em ta ở đây cũng thấy canh cánh, nên là... Quyết còn chưa nói xong, Hoa, vợ Chiến đã nhảy vào. Ôi dào, thì bác cứ nói toạc ra là chuyện mảnh đất sau vườn đi. Chung quy lại là chia chác như thế nào chứ gì. Thắng ngồi bần thần ở một bên, mặt anh dại đi trông đến tội. Bố mẹ mới mất mà các anh các chị lại đem chuyện đất cát ra nói, em thật sự chẳng hiểu nổi. Mà chẳng phải lúc hấp hối, bố đã dặn là không ai được đụng đến mảnh đất đó rồi sao? Chiến đặt tay lên vai Thắng vờ an ủi. Kìa chú, anh em trong nhà cũng chỉ nghĩ cho nhau thôi. Giờ bố mẹ đã về với gia tiên rồi, căn nhà này giờ là của chú chứ của ai. Còn mảnh đất sau vườn anh em mình cũng phải tìm cách sử dụng thế nào cho hợp lý chứ. Các anh đây cũng chỉ là vì dự tính về lâu về dài thôi. Bích, vợ Quyết bỗng nhếch miệng cười khẩy. Quý hóa quá nhỉ, anh em trong nhà nghĩ cho nhau cơ đấy. Thế mà tôi thấy có người đào đồ gia bảo lên giữ làm của riêng đấy. Cả gia đình bỗng chốc im lặng, đưa ánh mắt nghi hoặc nhìn Bích. Chiến liền quay sang chị dâu mình cau mày. Chị Bích, chị nói thế là thế nào? Bích đứng phắt dậy, tỏ thái độ bực tức. Mấy hôm rồi lo liệu ma chay cho mẹ nên tôi không nói. Chú đừng tưởng tôi không biết, chiều hôm nọ chính mắt tôi trông thấy chú lén đào một cái thùng gỗ chôn dưới mảnh vườn sau nhà bố mình. Từ trước đến giờ chẳng có ai đụng vào mảnh vườn ấy, đó chỉ có thể là đồ gia bảo tổ tiên để lại thôi, chú định nuốt không một mình hả? Chiến và Hoa tái mặt nhìn nhau, cả hai không ngờ được rằng buổi chiều muộn hôm đó Bích đã vô tình nhìn thấy Chiến xách một cái thùng gỗ từ vườn sau nhà lén lút đi ra ngoài. Dù có đôi chút sợ khi phải bước chân vào mảnh vườn ấy, nhưng Bích vẫn lấy hết can đảm vào trong xem Chiến vừa làm gì. Đến nơi, Bích thấy đất cát giữa khoanh vườn mới được lấp lại sơ sài, đoán rằng em chồng mình vừa đào được thứ gì đó nên Bích sinh nghi, tính gặp Chiến hỏi cho ra lẽ, nhưng vì đám ma của bà Đoan nên cô đành giữ bụng. Quyết và Thắng nghe vậy gặng hỏi mãi Chiến mới kể lại chuyện tờ chúc thư dẫn tới cái bình sứ hôm nọ. Nhưng tuyệt nhiên, Chiến không nói ra chiếc ấn ngọc trong bình, chỉ bâng quơ kể lại chiếc bình ấy chỉ là một cái bình muối dưa nước sẵn, khi đào lên được nó đã vỡ thành nhiều mảnh. Nháy mắt với vợ, Hoa liền chạy về nhà cầm theo cái hộp gỗ và đóng mảnh vỡ của cái bình sứ sang để làm bằng chứng. Một hai thề thốt rằng chỉ vì nó đã vỡ nên cũng không muốn nói lại với anh em trong nhà. Mọi người ai nấy nhăn mặt tiếc hùi hụi, không ngớt lời chê trách vợ chồng Chiến chân tay vụng về và thói tham xấu tính. Và cũng vì chuyện cái bình vỡ, chẳng còn ai có tâm trí để bàn lại việc phân chia mảnh đất vườn nữa. Vợ chồng Chiến những tưởng đã nuốt trôi được cái ấn ngọc, nhưng những biến cố rùng rợn bây giờ mới thật sự bắt đầu. Quyết là anh cả, nhưng lại lấy vợ sau Chiến. Cũng vì thế mà đứa con trai vợ chồng Quyết và Bích mới lên 4 tuổi. Chiều nay Bích đi mua vài hộp sữa cho con, ấy vậy mà nhá nhem tối vẫn chưa thấy về. Trời tháng 7, những cơn mưa bất chợt vẫn ám đặc, đen kịt cả bầu trời. Cái khung cảnh âm u xám ngắt, đục ngầu như đồng tử của người sắp chết càng khiến Quyết sốt ruột lo lắng. Chiếc điện thoại Quyết cầm trên tay đã nóng rang, gọi đến 10 mấy cuộc điện thoại mà Bích không buồn nhấc máy. Anh không đợi thêm nữa, tra chìa khóa vào ổ xe máy rồi phóng đi tìm vợ. Đến quán tạp hóa Bích thường hay mua sữa để hỏi, nhưng chủ quán nói Bích đã về cách đó hơn 1 tiếng rồi. Quyết lại phóng xe đi hỏi thăm hết nhà bạn bè, rồi về nhà bên ngoại của Bích, nhưng không một ai biết cô đi đâu. Quyết tự dưng sinh ra một cảm giác bất an, như chính người vợ mình đã gặp phải chuyện gì đó. Anh liền gọi cho mấy anh em trong nhà nhờ chia nhau ra đi tìm. Nhưng chỉ một lúc sau, chuyện không may đã xảy đến. Người ta phát hiện ra một người nằm dưới thân cây to đổ ở bên đường. Khi đến kiểm tra, người ấy đã không còn hơi thở. Mà đau đớn thay, đó lại chính là thi thể của Bích, người vợ biệt tâm biệt tích của Quyết khi đi mua sữa cho con từ chiều. Cơn giông chiều nay dữ dội lắm, sấm sét và gió mạnh điên cuồng gào thét giữa trời. Hàng cây bên đường vô tình trở thành những cái bẫy chết người trong lúc thời tiết cực đoan ấy. Và dường như số phận đã đặt sẵn dấu chấm hết cho vợ Quyết. Bích đi qua đúng lúc một cây xanh bật gốc, đè trúng cả người cả xe khiến cô tử vong tại chỗ. Cái xe máy cũng đã bẹp dí, mảnh yếm xe vỡ bắn văng xuống lòng đường cùng máu tươi của Bích trôi theo dòng nước mưa sủi đỏ ngầu bọt bong bóng. Bích chết không nhắm mắt, máu tứa ra đỏ thẫm cả một khoảng đường khiến ai nấy chứng kiến không khỏi xót xa. Quyết lăn lộn gào khóc vật vã dưới cơn mưa xối xả khi tận mắt nhìn thấy người vợ yêu chiều hết mực giờ chỉ còn là cái xác lạnh vô hồn. Mới trưa nay,
Bích còn dọa vui sẽ cắt cơm bố con Quyết nếu không phụ cô làm việc nhà. Quyết trợn mắt cười tuyên bố sẽ không thèm ăn cơm vợ nấu, nhưng chẳng nghĩ được đó là lần cuối anh được cười đùa với vợ mình. Thảm cảnh nghiệt ngã ấy đã cắt đứt lương duyên vợ chồng Quyết và Bích, đưa vong hồn cô về cõi chết khi còn quá nhiều dang dở ở dương trần. Anh em Chiến, Thắng cũng gục xuống, thương cảm nấc nghẹn vì số mệnh ngặt nghèo của chị dâu khi nghĩ đến anh Quyết và thằng cu con nhỏ dại ở nhà. Tiếng chó cắn ma trong mấy con ngõ vắng bỗng rú lên văng vẳng, hòa lẫn vào màn mưa rào tháng 7 khiến nơi đây bị nhấn chìm trong tang tóc, điêu linh đến rợn người. Chứng kiến cảnh vừa rồi, sắc mặt của Hoa tái mét. Cô kéo tay áo của Chiến rồi thì thầm: "Anh Chiến, có khi nào anh đào cái bình đó lên rồi mà nó bắt cả nhà mình không?" Đang đau lòng vì cái chết của chị dâu, câu hỏi của Hoa làm Chiến nghiến răng lườm vợ mình. "Ngậm mồm lại, cô đừng nói mấy lời xui xẻo ấy trước mặt tôi." Vớ vẩn. Hoa không để ý đến thái độ bực dọc của Chiến, trong đầu cô giờ đây đã bắt đầu kinh sợ với những chuyện đang xảy ra ở đại gia đình này. Còn chưa kịp phản bác lại lời nói của chồng, Chiến đã kéo cô sang một bên, thấp giọng: "Cô liệu mà giữ mồm giữ miệng, nếu ai mà biết tôi đang giữ cái ấn ngọc là cô không xong với tôi đâu." Nói xong, Chiến quay lại chỗ Quyết nhẹ nhàng an ủi, mặc kệ Hoa đang đứng ngẩn người run sợ trước cái chết bất đắc kỳ tử của chị dâu mình. Anh em Chiến, Thắng và mọi người xung quanh khuyên hết nước hết cái Quyết mới chịu để người ta đưa xác Bích về tổ chức tang ma. Quyết vẫn chưa tin vào sự thật rằng vợ anh đã chết, cứ ông lấy xác Bích mà la hét gọi cô tỉnh dậy trong những giọt nước mắt đã bị màn mưa làm nhạt nhòa che giấu. Vì lo những chuyện đáng tiếc sẽ tiếp tục diễn ra nên Hoa đã đi mời một vị thầy có tiếng ở tận trên tỉnh về làm lễ. Thầy Tứ là người chủ trì buổi tang ma đó, ông đã gần 70 tuổi, có hơn 30 năm trong nghề cúng bái nên được dân địa phương tôn sùng lắm. Thầy Tứ mặc một bộ quần áo vải nâu sẫm, trên vai khoác một tay nải đựng vài đồ cúng bái linh tinh, lại để một bộ râu trắng muốt trông có phần cốt cách, đạo mạo. Sau khi bấm đốt tay tính toán một hồi, thầy Tứ liền phán rằng toàn thể đại gia đình anh em nhà Quyết đang phạm phải trùng tang. Nếu không nhanh chóng cắt trùng, những người còn lại sẽ khó lòng yên ổn mà sinh sống. Hoa ban đầu tỏ ra khó hiểu, bởi trong đám tang trước bà Đồng kia cũng tính toán và khẳng định mẹ chồng của cô mất là do mệnh đã tận chứ không phải ra đi vào giờ độc mà hiện về bắt hồn từng người trong gia đình. Thầy Tứ nghe vậy lắc đầu: "Không, bà Đồng ấy sai rồi. Tôi tin chắc bà ấy chưa nghiệm ra được loại trùng mà gia đình đang phạm phải. Trùng tang có nhiều loại, có loại trùng bắt hồn theo ngày giờ của người mất, có loại bắt hồn theo thiên can địa chi, nhưng cũng có loại bắt hồn theo mệnh tương sinh tương khắc. Nhưng trùng này là một loại trùng lạ, nó không thuộc loại nào trong số những loại tôi vừa kể trên. Gia đình cô cậu có thể đang bị một loại trùng cổ xưa, vô cùng hiếm gặp ám toán và khảo hồn. Loại trùng này bắt hồn không theo quy luật, tôi cũng không nghiệm ra được ai là người tiếp theo bị gọi đi." Tuy không có thiện cảm với mấy tay thầy cúng, nhưng Chiến vẫn ngập ngừng hỏi: "Vậy theo thầy, thật sự là không có cách nào cắt trùng được sao?" Thầy Tứ hít sâu một hơi, liếc mắt nhìn vào cổ áo quan đang phát ra hơi lạnh khủng khiếp của vợ Quyết rồi nói: "May cho gia đình mời được tôi về đây. Tôi có cách giúp gia đình cắt trùng, chấm dứt họa trùng tang liên tán. Thủ tục khá phức tạp, phải thực hiện trước và sau khi đi đưa ma. Tôi có ghi ra đây vài thứ đồ, cô cậu chuẩn bị nhanh cho tôi." Thầy Tứ đưa ra một mảnh giấy, Hoa nhận lấy rồi gật đầu đi ngay. Thi thể của Bích nằm ngay ngắn trong cái quan tài giữa nhà, hơi lạnh và mùi tử khí nồng nặc bốc ra từ người đã khuất không thể khiến thầy Tứ lộ ra một cái nhăn mặt khó chịu. Bởi cái cảm giác lo lắng, bất an đang chiếm trọn lấy tâm trí của vị thầy già mà hơn 30 năm làm nghề ông chưa từng gặp phải. Thầy Tứ lấy một cái túi vải màu trắng, bỏ vào đó chu sa, xương luật, địa liền rồi yểm vào trong quan tài. Đoạn lại lấy ra 9 lá bùa vàng, 6 lá gối dưới đầu thi thể, 3 lá còn lại đặt lên trán, lên rốn và dưới gót chân. Thầy Tứ thở ra một hơi, bày trí bài thuốc trấn trùng coi như đã xong. Ông quay sang bên cạnh nói: "Những người phạm tuổi Dần, Thân, Tỵ, Hợi thì đứng quay lưng với Linh Cửu. Những ai có thiên can ngày sinh là Kỷ và Mậu thì đứng ra đây giúp tôi đóng nắp quan tài. Vì kỳ tuổi nên Quyết không thể đóng nắp quan tài cho vợ mình được. Trong đám tang có 2 người thanh niên bước ra, đó không ai khác là Chiến và Thắng." Thầy Tứ gật đầu nhìn hai anh em căn dặn: "Nhớ, khi đóng nắp, tuyệt đối không được nhìn thẳng vào mặt người đã khuất để tránh bị trùng ám." Xong xuôi,
chúng ta sẽ cử hành luôn nghi thức đưa tang. Chiến và Thắng gật đầu rồi chậm chậm nâng nắp quan tài lên. Mặc dù thầy Tứ đã dặn nhưng Chiến vẫn không tự chủ được, mắt vẫn thoáng liếc vào phía trong quan tài. Khuôn mặt trắng bệch vô hồn của chị dâu khiến anh vô thức nuốt nước bọt kinh sợ không dám đá mắt vào trong nữa. Khi chiếc nắp áo quan vừa đậy lên, đôi mắt của Bích trong quan tài bỗng nhiên mở ra, cái miệng cô nhích đều sang hai bên tai để lộ ra một nụ cười ám ảnh. Thời điểm đưa linh cữu Bích đi an táng đúng vào lúc trời đổ mưa xối xả. Từng giọt nước cứ thế hắt vào đoàn người đưa tiễn, khiến những khuôn mặt nặng nề ảo não trong đoàn đưa tang càng trở nên u buồn, chua xót. Đoàn người đưa ma ra nghĩa trang ấy vẫn lặng lẽ, sầu thảm, không ai nói với nhau câu nào. Vì họ biết, hai cái chết mới xảy đến với đại gia đình này tính đến bấy giờ chẳng phải ngẫu nhiên. Có một thế lực vô hình ghê gớm nào đó đang ám toán lên từng người, gieo dắt nỗi sợ hãi và ám ảnh đọa đầy người nhà ấy đến chết mới thôi. Nhưng mấy anh em Quyết mới là những người hiểu rõ chuyện này hơn ai hết. Trước kia Quyết và Chiến luôn có thành kiến với tâm linh, nhưng đến giờ phút này, hai anh em mới dần dà tin vào những chuyện rùng rợn đang diễn ra trong gia đình mình. Buổi lễ chôn cất Bích ngoài nghĩa trang diễn ra bình thường, không có chuyện gì kỳ quái xảy ra. Lúc mộ Bích được đắp lên xong, thầy Tứ cắm một cọc tre đực đã được vuốt nhọn một đầu bên cạnh ngôi mộ, treo trên đó một con gà mái đen. Ông nhẹ nhõm thở phào. Vậy là trấn trùng xong rồi, nhưng đây là loại trùng hiếm, không thể đảm bảo tính lâu dài của việc trấn trùng. Bây giờ tôi sẽ làm thêm một nghi thức cuối nữa, cắt đứt mối liên hệ giữa gia đình với trùng tang. Đó là lễ cắt trùng. Mọi người trở về nhà sau lễ an táng Bích ngoài nghĩa trang, những khuôn mặt sầu thảm vẫn còn hiện rõ trên từng người, nhưng đang xen vào là cả nỗi khiếp đảm với thứ chết chóc gia đình ấy đang phải đối mặt. Hàng xóm xung quanh vừa thương cảm nhưng cũng vừa lo lắng, sợ hãi với những cái chết liên tục đến với đại gia đình Quyết. Khi đưa ma Bích ra nghĩa trang xong, đoàn người đưa tiễn cũng vơi dần đi, cho đến khi về lại nhà thì cũng chẳng còn được mấy người. Quyết nhờ vài người ở nhà dọn dẹp, còn lại theo chân thầy Tứ về nhà ông Đại làm lễ cắt trùng. Việc cắt trùng theo như thầy Tứ nói phải bắt đầu từ người chết phạm trùng đầu tiên, đó chính là bà Đoan. Mới bước chân vào nhà bà Đoan, thầy Tứ khẽ cau mày. Nơi này, phần âm nặng quá. Người sống không thể ở được. Thầy Tứ quan sát ngôi nhà một lúc, định dâng một quẻ xem dương trạch ở mảnh đất này, nhưng lại sợ lỡ mất giờ thiên nên định bụng để lại sau. Bấy giờ, ông bày ra một cái bàn ở ngoài sân, bên trên có một khúc chuối non chặt thành hình trụ, 9 cây nến trắng, giấy tiền vàng mã, một bát gạo và một sợi vải đen. Thầy Tứ vào trong nhà, lấy 3 que nhang đang cháy dở trên bàn thờ bà Đoan, sau đó mang ra cắm vào khúc chuối. Đặt giấy tiền vàng mã bên cạnh, rải gạo một vòng quanh hương án. Đoạn lại buộc một đầu sợi vải đen vào chân 3 que nhang, cuốn lại thành một vòng tròn có nút thắt. Xong xuôi, thầy Tứ bắt đầu đứng trước cái bàn, vái 3 vái thật sâu rồi tung 3 đại âm dương. Nhưng đúng lúc này, mặt thầy Tứ xanh lét như tàu lá chuối, đôi mắt nhìn không chớp vào quẻ mới gieo xuống. Lại nhìn về phía mảnh vườn đằng sau, thầy Tứ đứng ngay ra, rồi vô thức đánh rơi cái đĩa hoa đựng 2 đồng xu âm dương xuống đất khiến nó vỡ làm nhiều mảnh. Tay thầy Tứ run run chỉ về hướng mảnh vườn sau nhà. Sao lại thế này? Mảnh đất này bị trấn yểm, hung sát quá nặng. Mấy anh em Quyết sợ hãi mồm miệng há hốc, những câu nói ngắt quãng trong run rẩy của thầy Tứ khiến ai nấy xung quanh nổi lên từng mảng da gà. Bất chợt, một hét tiếng thất thanh đã cắt ngang bầu không khí rờn rợn trong sân. Thầy Tứ cũng quay phát ra sau nhìn. Một người toàn thân ướt sũng chạy vào trong đám tang mà gào lên. Ôi Hoa ơi, Chiến ơi, chúng mày ra mà xem 2 đứa con nhà mày ngã xuống ao cá rồi kia kìa. Cả đám tang bỗng nhiên nhốn nháo. Hoa đứng phát dậy, mặt cô trắng bệch đi không còn sinh huyết rồi lao vội ra ngoài theo người kia. Chiến rùng mình tái mét, mếu máu đuổi theo vợ mình. Mọi người trong đám tang cũng khẩn trương theo sau. Riêng thầy Tứ vẫn ở lại. Ông đảo mắt quan sát khắp căn nhà của ông Đại, bấm đốt tay, tính toán một lúc. Mồ hôi mồ kê của vị thầy lấm tấm trên trán. Ông đã đoán ra được điều gì đó, rồi vội vàng phi thẳng ra ngoài ao cá nơi 2 đứa con của vợ chồng Chiến Hoa gặp tai nạn. Ngoài ao cá cách đó không xa, người dân đứng vây xung quanh. Người ta đã vớt 2 đứa trẻ lên rồi cố gắng ấn tim và thổi nhạc, nhưng người chúng đã lạnh, tim không còn tiếng đập nữa. Mới lúc ban nãy, 2 chị em còn theo chân Hoa và Chiến về nhà sau khi đưa linh cữu của bác dâu ra đồng. Mà chỉ mới lơ đi một lát,
không hiểu lý do gì hai đứa nhỏ lại đi ra cái ao đó rồi xảy ra cớ sự đau lòng ấy. Hoa như một người đàn bà điên dại gào khóc cạnh bờ ao, tay cứ ôm chặt lấy xác hai đứa con mình tru tréo thảm thiết. Chiến thì quỳ mọp xuống, khóc không thành tiếng, chỉ nấc nghẹn đôi ba câu rồi thừ ra như kẻ mất hồn, nước mắt nước mũi cứ thế rơi trong đau đớn đến khốn cùng. Quyết và Thắng cũng rụng rời, màu mắt hai anh em đã chuyển sang sắc đỏ hoe giống như người bị lẹo. Đám tang của Bích còn chưa trọn vẹn thì gia đình ấy lại phải đón nhận thêm một hung tin. Đứa con gái lớn mới 9 tuổi còn thằng bé con mới lên năm đâu có tội tình gì, sao ông trời nỡ bắt chúng đi khi chưa sống được một phần đời ngắn ngủi. Thầy Tứ cũng vừa từ nhà lao ra, thấy người dân đứng xem đông, ông không muốn để người ngoại nghe thấy nên xua tay bảo họ nên về nhà, tránh ở lại bị âm khí quấn ám. Sau khi chỉ còn lại mấy anh em Quyết, thầy Tứ thở hổn hển rồi cất giọng như tra hỏi. Cô cậu bình tĩnh nghe tôi hỏi, tôi vừa kiểm tra, mảnh đất sau vườn kia rõ ràng là có dấu hiệu của trấn trạch. Tôi không biết nguyên nhân là gì, nhưng phần âm ở nơi đó rất nặng. Các cô các cậu, ai là người phá trạch? Nếu còn cố giấu, cả nhà này thậm chí cả tôi cũng sẽ bị thần trùng đày đọa. Hoa lúc này đã không giữ được bình tĩnh nữa, cô la toáng lên trước những khuôn mặt sợ hãi của những người xung quanh. Ôi giời ơi là giời, tôi nói mà anh có nghe đâu. Tất cả là tại cái bình sứ anh đào lên, giờ thì con mình chết cả rồi giời ơi. Chiến kinh ngạc nhìn vợ mình lắp bắp. Cô nói cái gì thế hả? Hoa òa khóc, không quan tâm đến vẻ mặt của chồng mình, cô một hơi nói ra hết việc Chiến đào trộm chiếc bình sứ theo chỉ dẫn của Mãnh Chúc Thư, những thứ có trong chiếc bình và bao gồm cả chuyện Chiến muốn giấu đi chiếc ấn ngọc mà không nói với ai trong nhà. Chiến bàng hoàng ngay ra, mới đưa mắt lên đã lĩnh ngay một cú đấm của anh cả mình. Quyết gào lên giận dữ. Khốn nạn, sao vợ chồng mày ích kỷ thế hả? Chỉ tham cho bản thân mà cả nhà chết hết rồi kia kìa, vừa lòng chúng mày chưa? Thắng không nói được câu nào, chỉ lặng đi rồi phờ phạc ngồi bên cạnh xác hai đứa cháu nhỏ của mình. Thầy Tướng nghe Hoa kể xong, trong đầu đột nhiên nghĩ tới gì đó, đoạn khuyên hai vợ chồng Chiến bình tĩnh, nói: Trời ạ, sao cô cậu dại dột thế, chỉ vì một bản chúc thư cháy dở mà dám tự ý đào vật trấn trạch lên sao? Chắc chắn các cụ nhà đã yểm trạch mảnh đất vườn bằng chiếc bình sứ ấy rồi. Bên trong bình có một cái đinh buộc chỉ 7 màu đúng không? Đó có thể là đinh phong hồn, dùng để chấn nhiếp linh hồn người chết. Cái ấn ngọc là vật để trấn tà, còn đống tro đen. Thầy Tướng ngập ngừng một lúc rồi mới đưa ra phán đoán của mình. Đống tro đen đó có thể là tàn bùa trấn yểm. Còn trấn cái gì thì tôi không rõ, nhưng chắc chắn không phải là thứ tốt lành gì. Tôi cũng không hiểu lý do tại sao nhà cô cậu lại làm thế, nhưng chuyện này đã vượt xa dự tính của tôi. Ba anh em Quyết bỗng quỳ lạy dưới chân thầy Tứ mà van xin. Thầy ơi, thầy giúp nhà chúng con với. Chúng con là phận con cháu, trót dại không nghe lời khuyên của bố nên mới ra cớ sự này, chúng con cắn rơm cắn cỏ xin thầy. Thầy Tứ lắc đầu chán nản. Tôi đã nói, thần trùng ám lên gia đình cô cậu không phải là loại dễ trấn phục đâu, tại sao cô cậu lại giấu tôi chuyện quan trọng như thế? Mọi công sức trấn trùng ban nãy thành công cốc hết rồi, mà trấn trùng thất bại cũng đồng nghĩa với việc cô cậu sẽ là những người tiếp theo bị thần trùng bắt hồn. Tôi nhúng tay vào vụ này, tất nhiên cũng sẽ bị liên lụy. Thầy Tứ thở dài buồn bã nhìn vào mấy anh em nhà Quyết, lương tâm của vị thầy hiền hậu khiến ông không nỡ từ chối giúp đỡ cho gia đình đang trong thời kỳ lao dốc này. Thầy Tứ đứng yên một lúc, đoạn chắp tay đi lại suy nghĩ rồi quyết định. Được rồi, lão già tôi sẽ giúp gia đình cô cậu lần nữa. Trước hết hãy đưa cho tôi cái ấn ngọc cùng với chiếc đinh phong hồn để làm lễ. Sau đó chuẩn bị khâm liệm cho hai cháu, đặt sẵn 2 cái quan tài, tránh màu sơn đỏ, và phải chôn cất trước giờ hợi ngay trong đêm nay. Nhanh lên, không còn nhiều thời gian nữa đâu. Mấy anh em Quyết vội vàng đi chuẩn bị, ngoài trời mưa vẫn rơi, chỉ còn văng vẳng tiếng chim cú kêu lên tán loạn. Linh cữu chứa thi thể của 2 đứa trẻ được đặt ngay trong nhà Thắng. Thầy Tứ cầm một đầu sợi vải đen ban nãy nối vào cổ tay của cả 2 thi thể, đầu còn lại vẫn buộc vào thân chuối có cắm nhang của bàn thờ bà Đoan. Đặt bên cạnh chiếc ấn ngọc và chiếc đinh phong hồn Chiến vừa mới mang sang, cả quá trình được thực hiện chóng vánh. Khấn vái một hồi, thầy Tứ lấy ra một cái kéo ngắn, đưa lưỡi kéo vào sợi vải đen, lẩm nhẩm. Kính lạy âm dương, thiên địa chứng giám. Thân pháp nhân dương gian cắt đoạn tử trùng, giải trừ hung thần, trùng tan liên tán, tống khứ quỷ linh, bảo hộ nhân sinh.
kết toàn khang thái. Thầy tứ niệm xong, còn chưa kịp cắt sợi vải đen thì lại xảy ra quái sự. Mưa đột ngột tạnh hẳn, không khí xung quanh lạnh đi, thổi thọc vào gáy từng người đang có mặt trong căn nhà này luồng hơi buốt giá đến thấu xương. Gió bắt đầu gào thét, giật đùng đùng vào mấy cánh cửa sổ, len lỏi vào những khe hở trên mái nhà tạo thành những tiếng rít rùng rợn, ma quái. Cả người thầy tứ bỗng chốc đứng im như pho tượng. Đôi mắt của vị thầy hằn lên từng tia máu, miệng ông há ra như vừa đón nhận một thực thể vô hình nào đó chui vào thân thể mình. Đột nhiên, tiếng kêu răng rắc như bị bẻ xương phát ra từ người thầy tứ. Cổ ông quay ngược ra đằng sau quái dị, đôi mắt đỏ lòm nhìn về phía anh em Quyết. Thù hận năm ấy cha mẹ chúng mày trả chưa hết, thì tao bắt đời con cháu chúng mày phải trả cho xong. Kiếp chúng mày rồi cũng như lão thầy cúng vô dụng này thôi. Thầy tứ cười lên khanh khách, thanh âm vừa rồi vốn không phải của ông, đó là giọng đàn bà nghe vô cùng ám ảnh. Tất cả mọi người dự đám sợ đến độ tạt hẳn ra ngoài ngõ, khiếp hải hú hét điên loạn, nhấn chìm cả một khu dân cư vào trong kinh hoàng, rùng rợn. Nhưng tất cả vẫn chưa xong, thứ vừa ngự trị trong người thầy tứ biến mất cũng là lúc ông đổ nhào xuống đất. Chiến trận tròn mắt run lập cập đến kiểm tra thì ngã ngửa ra sau, thầy tứ đã tắt thở, cổ bị vặn ngược, hai mắt trợn trừng đầy sợ hãi, mồm miệng trào ra cơ mang là máu. Nghi thức cắt trùng thất bại hoàn toàn,